Crypto, còn gọi là tiền mã hóa, nó đã trở thành một tài sản hợp pháp được công nhận ở nhiều nước. Các ứng dụng giao dịch tài sản này và kế toán bây giờ ở những nước tiên tiến đều có những công cụ hỗ trợ nộp thuế crypto. Chính phủ Anh cũng thừa nhận đó là một cái tài sản và cấp phép cho các dịch vụ tiền mã hóa hoạt động. Dù thống đốc ngân hàng trung ương Anh, Andrew Bailey, vẫn cảnh báo ai mà mua crypto thì phải chấp nhận có thể mất hết tiền. Năm 2018, Kraus, chuyên gia thuộc một quỹ đầu cơ ở châu Âu, đã bảo rằng một trong những người giàu nhất thế giới mà quỹ của Kraus đang phục vụ muốn mua tiền mã hóa như một món đầu tư. Nhiều bạn của ông cũng muốn đầu tư thử với nó. Kraus là người đầu tiên nhận ra cuộc chơi này sẽ vượt ra khỏi các khuôn khổ của những cộng đồng giấu mặt ở trên Internet. Giới nhà giàu sẽ mua và sở hữu tiền mã hóa và rồi những tài sản số hóa khác như cách mà họ đang sưu tập tranh hay là rượu quý, và chúng ta sẽ không biết được là họ đang suy nghĩ những cái gì, và chúng ta chỉ có phân tích và tìm hiểu những cái thông tin mới nhất và đi theo họ. Và giờ thì không chỉ những cái giới nhà giàu, quỹ hưu trí của các giáo viên Canada và Hàn Quốc và của lính cứu hỏa ở Mỹ cũng đã mua crypto. Nếu 2 năm trước ai nói đến việc quỹ hưu trí, quản lý lương hưu của vài nền kinh tế lớn mua crypto thì hẳn là bị coi là hoang tưởng. Nhưng nay thì những quỹ đầu tư quốc gia lớn nhất thế giới như Na Uy, các vương quốc Ả Rập cũng như một số quỹ hưu trí đã đầu tư nhiều hơn vào crypto một cách gián tiếp hay trực tiếp nào đó. Một trong những nguyên nhân chính là vì giới quản lý quỹ nhận ra khi đầu tư vào crypto, nó mang lại lợi nhuận lớn, trong khi rủi ro không lớn như họ tưởng. Một nghiên cứu về tài sản này đăng trên tạp chí khoa học British Accounting Review năm ngoái cho thấy hiệu quả đầu tư tương xứng với rủi ro phải gánh chịu. Tức là việc đầu tư này nó không khác quy luật thông thường so với đầu tư các tài sản truyền thống khác. Tiền mã hóa đã tham gia danh mục đầu cơ của người giàu. Trực tiếp nó tác động lên cả ngành quản lý tài sản nghìn tỷ đô của thế giới. Và trong những làn sóng đầu tư tài sản ảo này, ai cũng sợ lỡ tàu. Nhưng trong cơn sốt của nhiều người sợ lỡ tàu, các dự án lừa đảo cũng sinh sôi nảy nở. Vụ nhóm người tạo ra đồng tiền mã hóa Squid Game đột ngột bán tháo, kiếm một mớ rồi bỏ chạy, khiến nhà đầu tư mất trắng, là ví dụ điển hình của mặt trái trên thị trường tài sản ảo. Các dự án game NFT tràn lan trên mạng, dễ dàng huy động được vài triệu đô mà không có nổi một website hay đội ngũ vận hành là một ví dụ khác. Các dự án phát triển tài sản số, huy động vốn không có mục tiêu gì cụ thể là một biểu hiện của bong bóng.com mới. Nếu các bạn chưa biết về bong bóng.com hay là những cái khủng hoảng kinh tế trong lịch sử thì có thể xem lại video trước đó của mình. Rủi ro có vẻ đang dồn cho những người mới, những người mà có ý định nhảy vào đầu tư crypto và khoác lên mình cái mác đó là nhà đầu tư. Khái niệm F0 crypto cũng như F0 chứng khoán năm ngoái. Những người chơi crypto lâu năm và các đội nhóm lớn thành lập từ năm 2018 cũng đã kiếm được khoản tiền khá là lớn và bảo toàn số vốn. Số còn lại nếu mất hết thì cũng coi như là huề. Chỉ những F0 mới, những người mới đang tiếp tục bơm cái bong bóng này lên bằng những cái dòng tiền mới của họ. Vài nhóm đầu tư mạo hiểm Ventures sau này làm về GameFi, NFT. Đó là một ngách nhỏ trong thị trường crypto vừa cho biết họ đã huy động thêm vài triệu đô cho các dự án mới, dễ hơn trước rất là nhiều. Tại vì đa số người mới họ muốn tham gia vào thị trường nhưng chưa hiểu nhiều về crypto, bởi vậy rủi ro của họ là rất lớn. Thứ nhất, Việt Nam chưa có luật định về các tài sản số hóa nói chung và crypto nói riêng. Không ai biết các hợp đồng ủy thác của nhà đầu tư liên quan đến tài sản crypto nó có giá trị pháp luật hay không. Thứ hai, nhiều người chơi thậm chí không hiểu về các khái niệm cơ bản như blockchain. Như blockchain là gì, smart contract là gì, chưa từng mở một cái ví crypto web 3 nào, và thậm chí là không biết cả cách phân biệt các mạng ERC20 và BEP20. Rủi ro với những nhà đầu tư non nớt như vậy rất là lớn. Mình tin rằng tiền mã hóa, NFT game hay bất kỳ thị trường tài sản nào tuy có nhiều tiềm năng trở thành một trào lưu có thể kéo dài ít ra vài năm, nhưng không phải bất kỳ ai lao vào là có thể kiếm được tiền ngay được. Muốn đầu tư bất kỳ cái gì thì chúng ta cũng phải bỏ công sức và thời gian tìm hiểu thật là kỹ. Quan trọng nhất đó là phân bổ nguồn vốn của mình thành nhiều phần và vừa đầu tư vốn lẫn kiến thức một cách định kỳ. Mọi thị trường nó đều có rủi ro và cơ hội. Các nhà đầu tư cũng phải tự học về tài chính, công nghệ và các kỹ thuật để tìm ra các cơ hội đó. Những cái việc mà các nhà đầu tư không nên làm đó là đầu tư vì bạn bè mình có đầu tư. Càng không nên so sánh rằng người nào đó trên mạng kiếm được 10,
20 lần giá trị số vốn mà mình sẽ kiếm được một ít. Sau đó chính những cái ý tưởng đố kỵ đó mà lòng tham nổi lên và có những cái sai lầm trong cái chiến lược đầu tư của mình. Mỗi người có một khẩu vị rủi ro và sản phẩm đầu tư thích hợp cho riêng mình. Đó là mình nói với nhà đầu tư. Còn chính phủ cũng không thể thờ ơ khi mà những cái nước đi trước đã công nhận tài sản mã hóa. Họ cũng đã cấp phép, họ cũng đã thu thuế được cho ngân sách và có luật lệ giám sát thị trường này. Đã có hơn 103 nước chấp nhận hoặc đang xây dựng luật với tiền mã hóa. Chúng ta không cần nhìn đâu xa, nước láng giềng Singapore đang là một hiện tượng. Quốc đảo sư tử đã công bố đặt mục tiêu trở thành một trong những trung tâm hàng đầu thế giới về tiền mã hóa. Nhiều công ty có giá trị lớn do người Việt khởi nghiệp và trong lĩnh vực crypto đang đặt ở đây. Không chỉ chính phủ nào dám nói họ đang đi đúng hướng với lĩnh vực mới mẻ này, nhưng duy trì tình trạng không chính thức của tiền mã hóa trong một nền kinh tế có mức độ chấp nhận loại tài sản này không hề nhỏ như Việt Nam thì có lẽ không còn thích hợp, thậm chí bất lợi cho việc quản lý thị trường tài chính và các ngân sách đang bị thất thu. Chính phủ cũng có thể bắt đầu từ những việc đơn giản như công nhận crypto là một tài sản và do đó nhà nước có thể thu thuế các giao dịch, quản lý bằng luật pháp và nhà đầu tư cũng được bảo vệ. Thực ra, nhiều chuyên gia đã cho rằng đây là một con đường tất yếu của các chính phủ phải đi. Nhưng hiện tại theo những chuyên gia kinh tế thì crypto vẫn đang nằm trong vùng xám của pháp lý. Dù còn rất nhiều yếu tố phải nghiên cứu liên quan đến chính sách quản lý nền kinh tế, chống rửa tiền, an ninh quốc gia, nhưng nhà chức trách cũng không nên bỏ qua các diễn biến đang thay đổi mạnh mẽ với loại tài sản này. Tân thị trưởng New York Eric Adams vừa đề nghị dạy crypto trong trường học vì nó dần trở thành kiến thức cơ bản về tài chính cá nhân mới. Hãy bình luận ở dưới và đừng quên nhấn nút subscribe để nhận được những video sớm nhất từ mình nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.